Nếu bạn gặp tai nạn khi lái xe máy và đủ điều kiện để nhận bảo hiểm, dưới đây là quy trình cần thiết để chuẩn bị các giấy tờ và thủ tục sau tai nạn. Sao sao giấy tờ chứng minh nhân thân, sao sao bạn cần chuẩn bị giấy tờ cá nhân như chứng minh thư nhân dân hoặc căn cước công dân. Sao sao giấy đăng ký xe, hoặc bản sao chứng thực giấy đăng ký xe, sao sao. Đây là giấy tờ quan trọng chứng minh bạn là chủ sở hữu của xe máy. Nếu bạn không có bản chính của giấy đăng ký xe, bạn có thể sử dụng bản sao chứng thực giấy đăng ký xe kèm theo bản gốc giấy biên nhận của tổ chức tín dụng. Nếu có, trong thời gian tổ chức tín dụng giữ bản chính giấy đăng ký xe. Sao sao giấy phép lái xe, căn cước công dân hoặc hộ chiếu hoặc các giấy tờ tùy thân khác của người lái xe, sao sao đây là giấy tờ xác định bạn có thẩm quyền lái xe. Sao sao giấy chứng nhận bảo hiểm bắt buộc, sao sao đây là giấy tờ chứng minh bạn đã mua bảo hiểm bắt buộc cho xe máy của mình. Sao sao giấy tờ chứng minh thiệt hại, sao sao để chứng minh thiệt hại về sức khỏe hoặc tính mạng của bạn, bạn cần chuẩn bị các tài liệu như bản sao của các cơ sở y tế hoặc bản sao có xác nhận của doanh nghiệp bảo hiểm sau khi đã đối chiếu với bản chính. Nếu bạn bị thương tích, bạn cũng cần giấy chứng nhận thương tích, hồ sơ bệnh án, trích lục khai tử hoặc giấy báo tử hoặc văn bản xác nhận của cơ quan công an hoặc kết quả giám định của cơ quan giám định pháp y đối với trường hợp nạn nhân chết trên phương tiện giao thông do tai nạn gây ra. Sao sao giấy tờ chứng minh thiệt hại đối với tài sản, sao sao nếu xe máy của bạn bị hỏng hoặc bị mất, bạn cần chuẩn bị các hóa đơn, chứng từ hợp lệ về việc sửa chữa, thay mới tài sản bị thiệt hại do tai nạn giao thông gây ra. Các giấy tờ, hóa đơn, chứng từ liên quan đến chi phí phát sinh mà bạn đã chi ra để giảm thiểu tổn thất hoặc để thực hiện theo chỉ dẫn của doanh nghiệp bảo hiểm cũng cần được bao gồm trong hồ sơ của bạn. Chắc chắn rằng bạn đã chuẩn bị đầy đủ các giấy tờ này để đảm bảo quá trình nhận bảo hiểm sau tai nạn diễn ra một cách thuận lợi và hiệu quả.